Ok, nay mình sẽ chơi con game có tên là Alan Wake. Đây là một tựa game kinh dị ra mắt cũng khá lâu rồi, nhưng mà phiên bản này là phiên bản remaster nên nó làm lại đồ họa đẹp hơn. Cũng không biết có đẹp hơn không, tại vì trước đó mình cũng chưa chơi. Thôi, vô thử. Bản remaster này nó không có Việt hóa, hơi buồn. Video remaster này. Display, ok. Ok, vô. Nhiều game. Nó chưa cho mở name nên là một thôi. Giờ dịch bằng tiếng Anh cũng hơi phê. Stephen King once wrote that nightmares exist Kinh outside đã of viết logic, rằng and there's little fun to be mộng had in explanations. vượt They're qua ngoài antithetical tầm to the logic. poetry of fear. In a horror story, the victim keeps asking why, but there can be no explanation, and there shouldn't be one. Những câu The hỏi unanswered chưa được mystery trả is what lời stays with us the longest, and it's what we'll remember in the end. được My ghi name nhớ is đến Alan khi Wake. kết thúc. I'm Tên a tôi là writer. Alan Wake. Tôi là một nhà văn. Nhạc hay quá. I've always had a vivid imagination, but this dream unsettled me. It was Tôi luôn wild có and những dark tôi luôn and tôi luôn weird, có even by my những trí standards. tưởng tượng, những giấc mơ So yes, kiềm hãm. it began with a dream. Vâng, đúng. Nó bắt đầu với một giấc mơ. Following a typical nightmare pattern, I was late, desperately trying to reach my destination, a lighthouse. For some urgent reason, I couldn't remember. Lý I'd do là been nó mà tôi driving too không nhớ fast down những a coastal road to get there. nó vô rồi đụng người rồi. I'd seen the hitchhiker too late. Quá muộn. Game này không phải là game kinh dị kiểu He was dead. jump scare như cái I game was Lost convinced hôm they'd qua put mình me in chơi. jail and I Nó would giống như một never bộ see phim. Alice again. Biến mất luôn. Cái gì đấy? Suddenly, his body was gone. Bất thình lình, cơ thể của ông ấy đã mất tích. Đã biến mất. I was in shock from the crash. I could hardly stand Tôi on my đã feet. cảm thấy sốc trong cái vụ tai nạn. Hello, this is Sam Lake. Look up I'm the to creative director of Remedy and the lead writer of original Alan Wake. Welcome to the commentary track of Alan Wake. Lộn rồi, cái đó là trong đời. Ủa? Mình chỉnh nó ngược rồi. Remastered. Lên là xuống, xuống là lên. I'm excited to talk Phải, chỉnh ngược rồi. Chỉnh đâu? about things Đây. that I kind of feel should not be talked about. Nó không hiện sub nha. Có mà. You know, the unanswered Tiếp mystery để chạy nhanh. and all. I very much think that you own this now. This story, this Nhảy quá, chuột nhảy quá. Chuột nhảy quá. experience this game. You are free to find your own answers from it. Your own theories. Mình đang ở gần biển. Love and hate the parts that you Tôi cần phải love tới and cái hate. cái ngọn hải Nothing I đăng. say makes any theory more Tới ngọn hải đăng. official than another. It's Sub hơi bự. Nhỏ lại. just my theory. Vẫn nhảy quá ta. What I was thinking when I wrote it, but maybe Ui, nhảy dữ vậy.
maybe I didn't Okay. see or know Đỡ. what it really was about. So, Điều the này ra. spoiler alert is in order. I will talk about Spoiler. things here as if you had Ai kìa? already gone on this journey. Nó giống Also, potentially cái bóng của hồi mentioning nãy hả? things of Cháy, other Remedy cháy. games in similar way in the process. Mày nghĩ mày là I thần. will definitely say a couple of words about control and how it ties to Cái giọng Alan gì Wake. nói nhiều dữ trời. So if you are playing for the first time, you might want to turn off Quay tôi this zoom. commentary from Ấy. the option screen and come back to this later on. You missed your deadline! Mày đã quên cái deadline rồi. Let's ship to dog. You can't stop me! Ây da. Ây da. Làm gì với ông này đây? Ông này giống như cái bóng ma. I realized that the hitchhiker was a character from the story I'd been working on. Từ súp dưới ngọn bự quá. Đấy. How does it feel to die by the hands of your own creation? Ai nào thì chết để tiếp tay của mày. Nó là một thế lực siêu nhiên. Nhảy lên anh ơi. Nhảy lên. Nhanh lên. Đó là cái gì ta? Linh hồn quỷ ảo. Vậy cái người. Nhanh lên. Nào đây? Mẹ cầu luôn. Là tôi đây thay Siêu rồi. Nhanh lên, đừng có trống. Ghê vậy. Chết mày rồi. Stop! No! Damn it, die! No! Xong. Đi. I was trapped. There was no way Tôi out. đã bị dính bẫy. Tôi đã bị kẹt. What the fuck? Chết. Cửa khóa rồi. Nó ghê vậy. Phải làm sao đây? The cabin was a death trap. I had to get out. Cái cabin này là cái bẫy. Tôi còn phải đi ra. Cái gì vậy? Đấy. Ra được. Follow the light. Đi theo ánh sáng. You are hurt. You should go Em bị into the thương. light. I'm recording this in May 2021. We celebrated the 11th anniversary Good. of the original game last week. I'm very happy to be doing this. I'm very grateful for the continued good. love and support that all Alan Wake's fans have Hồi máu kept hả? showing us. Hồi máu. I have something important to tell you. It goes like this. For he Quá. did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green, where waves are both wilder and more serene. To its ports I've been. To its ports Anh hiểu I've chưa? been. Do you understand? Chưa. Không hiểu gì hết. Follow my light. Đi theo ánh sáng của tôi. Ghê vậy. I entered your dream
Nên hãy đi vào cơn mơ, giấc mơ của anh. Tối rất nguy hiểm. I'm Bây really giờ nó đang happy ngủ that yên. we got to make this remastered version, both for you, Ấy, our fans, to return to it. đang lo đọc cái sách. With crisper visuals and modern technology, now we can take advantage of the power of the new Chỉ có platform ánh sáng có thể to đuổi được anh offer ta. Biết up improved lên. graphics and better frame rate and À, này xài đèn pin. cinematics, because they were not the best part of the Quay, experience quay, due to quay, some production reasons, Mà. even back then. Làm như tôi, And of course, làm như tôi. give this opportunity Ấy, hết for pin new nữa chứ. players on new Sao? platforms Nữa to không? experience Alan Wake for the first time. Ấy, This is the original game, remastered. This is not a remake. Bật kết. We Đây có have súng. not touched the actual content and the story, just the visual. Cách nào tắt cái giọng mong buộc ông này không trời. Có súp nhưng mà tự nhiên có cái ông này nói nhiều quá. Giỡn. Nhấn rồi đấy trời nha. Tốt, anh làm rất tốt. Hãy nhớ như tôi nói với anh, đó là tất cả những điều muốn nói. In the nightmare, a terrible darkness was Trong mắt taking over the một world. The lighthouse was khói the last kinh safe khủng place on Earth. bao trùm cả thế giới. Phải để tăng độ sáng. Giỡn. Ấy chạy. This is it. Hay. Cái gì đông nhỉ? Thở máu. Này là gì đây? Flare gun, súng pháo sáng. Còn Whisper. Thứ hai ăn nhanh. Mày chết rồi, giống như tao. Ông nào cũng chết rồi ta. Sao. Hết pin. Hết mẹ pin rồi. Hay à. Ấy. Hay à. Giỡn. Nhảy sao? Đó, ok. Mệt. Cái gì nữa đấy? Tao có thể làm này mỗi ngày mà. Ấy. Nhanh. Chạy nhanh lên ông ơi. Được lên đây. Tới rồi. Con hai cũng đẹp đó chứ.
Vậy đi. Shh, baby. Just another nightmare. Everything's Thứ vẫn fine. vẫn You ổn. dozed off. Right. Anything more than dozed off would be news for everyone. Cheer up, handsome. We're here. Chúng ta đang ở đây. Chúng ta tới nơi rồi. Nãy giờ trong ác mộng. Chào mừng tới Rifle. Nãy giờ đang nằm mơ. Okay, so let's Nữa talk gặp about ông này nữa, nó nói nhiều. a bit. I mean, for all of these creative projects, it would be nice to claim that these stories and xem chúng these ta đang nghỉ mát đi. experiences, the visions of them have just popped out of our heads Bà này ai ta? and Vợ ổng been hả? ready. But in truth, it takes a long time, Both and there for are Alice. many À, different chụp hình. beginnings for these stories, and, Ấm lúc and nào? sometimes looking back, it's even hard to say where it all began. Okay. Some Tiếp đi. ideas have been bouncing around in your head for a long time, Tiếp and đi. then suddenly it burst out from the dark, and there it is, and that's one nugget Kiếm chỗ that chụp hình ends cho up bả hay being sao the ta? beginning. Tạo dáng cho tạo dáng chụp hình. Quên. Killjoy. For me, please. Pretty please. I'll make Nè. it up to you later on. Chụp đi. Không chụp. Sao mới chịu chụp? Đứng thôi chụp nè. Bảo trong One chịu chụp. picture won't kill you. By the railing, next to the old man. Next to the old man. Đây à? Damn yuppies. À bên kia. À đứng cái bên già. Hi. Dạo. Hello there. You picked a good time to visit our town. Deerfest is just 2 weeks away. Anh đã lựa chọn đúng thời điểm để theo du lịch. that, honey? You have a lovely wife. Anh có một cô vợ rất là dễ thương. I'm Pat Nếu Maine. mà anh không phiền để tôi nói thế. Yeah. Tôi là Pat Alan Marin. I won't Vâng, pretend I tôi don't là Alan recognize a Wake. famous writer such as yourself, Mr. Wake. Alan Wake chứ nhầm. I'm an avid reader myself. I hope this isn't too presumptuous of me, but I'm the night host at the local radio station. Any chance I could... Tôi là người dẫn chương trình của radio địa phương. I'm on vacation. In fact, I'd appreciate it if we could keep my being here just between the two of us. I'm sure you understand. Fair enough. You can trust me to be discreet. Anh có thể tin tưởng Not a tôi. hard man to track down if you change your mind, though. I hope you two have a lovely holiday. Tôi hy vọng anh có một kỳ nghỉ đẹp với lại người vợ dễ thương. Rồi, chụp không chưa em? Very nice. Rất là I got a couple of tốt. really good ones. And I see you made a friend. Và anh đã That's cute. tìm được một người bạn Right. dễ thương đấy. Yeah? Hello? Hey, bestseller, how's my favorite writer? Are you there yet? Best Barry. Yeah. We just got tôi here. vừa mới tới. Locals giving you trouble? Just say the word and I'll hop on a plane and come make sure that you're left alone, Al. No, Barry, we're fine. Great. Just want to make sure Này giống như là tòa soạn báo. recharge. So, how is the place? Has it got Nơi này your thế nào? creative juices flowing? Barry, we're just settling in. Chúng tôi vừa mới tới. I'll call back later to make sure you're doing okay. And you call me if there's a problem, okay? Okay. I'm just looking out for you, buddy. Talk to you later. I love you too, Barry. You know he's going to be calling you every 5 minutes. Barry is Barry. Ông đã I gọi can mình always mỗi turn 5 off phút. the phone. What did I tell you? Text message from Barry. He says hi to you too. Alan, we're here.
Come on, let's get back to the car. Chúng ta lên xe. Lên đi. We need to stop at the local diner to get the cabin key from the landlord, a Mr. Carl Stuckey. He's waiting for us. Giờ đi tới gặp ông Carl. I'll go fill her up while you get the key. I'll pick you up here in say 15 5 minutes. phút. Sure. Đợi nó 15 phút. Alan, thank you for coming here with me. I love you too. Go on. I'll promise to behave. I'd forgotten there were still places like this. Towns where everybody knew everybody. Welcome to the Oh Dear Diner. Hi, I was wondering if you could help me. I'm looking for... Mr. Wake. Alan Wake. Oh, Alan Wake. God. I am your Nổi biggest tiếng dữ vậy fan. ta? I know people say that all the time, but I really am. I'm glad to hear that. Tôi rất mừng vì nghe điều đó. Rose, I'm looking for Mr. Stuckey. Tôi đang tìm Carl ông Stuckey? Stuckey Carl. Of course, Mr. Wake. He must have gone to visit the restroom. He'll be back in a moment. One of the beginnings for Alan Wake deals with the structure Why of the Stuckey? story. Working on Max Payne In the Red games, Room, I nó ra bờ làm was sao? writing a movie in my head, traditional three-act structure. But that was around the time when everybody was watching DVDs, season DVDs of TV shows. And I started thinking that this would be an awesome structure for a game story because of a similar length. Cướp phim. Tôi đã làm gì? Này làm gì? Đừng đi vào, anh bạn trẻ có thể tự. I think I can handle it, ma'am. I didn't want to wait. I wanted to find Stuckey, to get the key and get out as soon as possible. The waitress was giving me a headache. Overeager fans always did. Để kiếm ông Carl. Hết rồi. Nhậu sinh nữ khóa luôn. Đây. Hello? Mr. Stuckey? Ông Stuckey. Carl couldn't make it. Unfortunately, he was taken ill. But I have the key for you and instructions on how to get to the lake. Hướng dẫn để làm thế nào đi I tới wish bờ you hồ would mà. stay in my cabin. I'll come by later to check how you've settled in. Bà này And to ai? meet your wife. Và để gặp ở anh. I insist. Thanks. Cảm ơn. Nếp để đi nè. Mình đi tới cái bờ hồ. Đi tới cái cabin nghỉ dưỡng. Very inspiring. You got lucky this time, young man. You can hurt yourself in the dark. Anh có thể tự làm tổn thương mình trong bóng tối. Even that sounds better than your Ủa? singing. Are you all right? Thằng này nãy mới thấy nó còn trẻ mà. Splendid! The Andersons, they're local musicians. We're waiting for Dr. Hartman to come pick Phải them không? up. They wandered off from his clinic at the Cauldron Lake Lodge. Clip để đi nha. Mr. Wake. Mission accomplished. The The key, key and the and the deal. directions. My hero. I got some flashlights. Em có just in đèn case. pin. Hey, wait! Mrs. Wake! Stuckey nè. Your keys! Chết mẹ lấy lộn cái key. Bà kia bà đưa cái key gì rồi? That diner was a real nut house. Bà kia bà kia bà đưa cái key gì rồi? Cái chìa khóa gì rồi? Wonderful setting for a book. We're supposed to be on vacation, Alice. I'll figure it out when we get back home. Okay? Okay. We can talk Ok, about this chúng ta later. có đang nói chuyện này sau. I didn't want to talk about it. I wanted to Được bury không? my Em head không in muốn nói về sand. chuyện đó. Once upon a time, I Ngày was a xưa successful writer, anh but đã, that was a long time ago. tôi đã I hadn't từng been là able một to nhà write a văn, word in 2 years, not since my last book. nhưng mà tôi đã ngừng viết trong vòng 2 năm trở lại đây. Bữa đêm đẹp, dự báo thời tiết nó sẽ rất tối ngoài kia nhưng
It's gorgeous, Alan. Good. It's something, all right. Làm cái gì đó rất Another tốt, beginning rất ổn. also goes back to the time when I was Chứ không tao nãy đâu ra nói nhiều ý. I went to study screenwriting at Theatre Academy of Finland, and I wrote a couple Muốn of chắc chắn là chúng ta sẽ ở bên trong trước khi trời sáng. And one of them was this horror movie, screenplay for a horror movie that I wrote in Finnish actually, and the title was Pohjavesi, which translated would be Vô đi groundwater. bà, không phải làm gì. Maybe kind of more Ai accurate đây không? tonally would be to call it Vì tên undertow. And there were a few elements there that I later decided to steal from myself, and Mình là một they nhà văn và all đang ended đi up as part of the story. một chuyến công tác, giống như là đi nghỉ dưỡng với vợ. The impressive feel of the nightmare I had seen on the ferry returned. Ui. Damn. Shit. I needed to get the power running in the cabin. There had Cần to mở be a điện, fuse cần mở box điện. or a generator somewhere on the island. Kiếm cầu chì. Mà cái phòng điện ở đâu đã? Nhanh, không thôi trời tối. The cabin looked like a time capsule from the 60s, or even earlier. Nhanh, không thôi trời tối. Điện đâu? Trên đây không có. Xuống dưới. Khóa luôn. Cái gì kẹt rồi. Đi ra coi. The power cable goes to that shed over there. Đâu? Dưới này, phòng điện dưới này. An old generator had been connected to the power cable. À. Bấm vô cái vùng xanh. Ngon. Có ánh sáng rồi. Làm tốt lắm. Okay, I'll look around a bit. Cái gì đây? The island had once been the site for a love story. Hết một It was a ngày. beautiful place. Đây là một nơi rất là đẹp. I told myself I could rest here, sleep here, and Tôi tự forget kể about bản my thân rằng work. tôi có thể nghỉ ở đây, ngủ ở đây, quên hết tất cả mọi thứ. I thought we could be happy here. Tôi nghĩ chúng tôi đã có thể rất là hạnh It phúc. would be that again. So in this movie screenplay that I had written called Undertow, there are several elements that I lifted and used in Alan Wake. The Anderson brothers, Tor and Odin, are Là part of đạo that. diễn hình ảnh người ta. There is this witch-like Làm cách nào để character tắt được ta? from Slavic giờ mình đâu rồi? folklore called Baba Giờ mình đâu Yaga. rồi? And obviously her echo is very much present in the dark presence in Barbara Chacker. Trên phòng. And this mystical light switch, the clicker, is also part of this horror movie story already. Úi dồi. I'm not the surprise. It's in the study. Go take a look. Okay. Surprise! Alice, what is this? Đây là cái gì đây? I guess I have a small confession to make. I thought maybe you could write here that a change Em of nghĩ anh có scenery thể would viết get you past ở đây. Alice, everyone Hey, just hear me out. There's a local doctor, Dr. Bác sĩ địa phương, I read a book of bác sĩ his. He has a Hackman. private clinic here. He specializes in helping artists. Maybe... So now you want to get me committed? No, it's not like that. Không That's muốn. not... Alan? Alan? Like, Cái gì vậy? just don't.
I don't want to hear it. God damn it, Alice. Có hình bà kia bả vừa mới hiện lên kìa. I knew she wouldn't follow me in the dark. I needed some time alone to think things through. Còn một nơi nào đó bình yên để suy nghĩ. Damn it. Nửa đêm nửa hôm cãi vợ ra ngoài đường đứng. Alice? Chết. Mẹ ơi. Vô cứu vợ. All the lights were out. Another beginning that also was a lot in my mind already. Max Payne games. And just wanting to do something different compared to Max Payne was that. Nhanh lên. Alice? Alice? Bắt vợ mình đi rồi. Ghê vậy. No. Keep going. Wake up. Alice? Cái ông này ông làm việc nhiều quá nên đâm ra nhiều cái tưởng tượng hả? Nhà văn mà nhiều chí Waking up in the crash car felt like I had woken from one nightmare and entered another. Hả? I couldn't remember how I got there. All I knew was that something terrible had happened Tôi to nhớ là Alice. có những thứ gì đó rất tồi tệ xảy ra với Alex. The phone was dead. I'd have Điện to thoại đã find bị help on hư. foot. Ủa nãy nhảy xuống biển mà đâu có chạy xe đâu. Among Alice's things was a book, The Creator's Dilemma, by a Dr. Emil Hartman. Quyển sách được viết Seeing the bởi book bác sĩ. brought back my fight with Alice. I didn't like it, and I didn't like the guy's smug face on the cover either. Chết. For me, looking back at Alan Wake and the story of Alan Wake, Lại là ông nội nữa. certain things just feel Chạy xăng. they have staying power and feel very significant Chắc chắn sẽ có điện thoại. overall experience. Người ta chạm xăng để gọi điện. Wake says in the opening line, he talks about the unanswered mystery as something that stays with us the longest. And then we have a poem from Thomas Saint where he says, beyond the shadow you settle for, there is a miracle illuminated. Chạy tới cái chạm xăng. Chạy xíu mệt rồi. Hello? Hello? Cái gì đấy? Hello? Cái đó không? The loose sheets of paper were pages from a manuscript entitled Departure. That was the name I planned to use for the next novel I had never gotten started. I was named the author. I hadn't written it. I couldn't remember writing it. In the scene on the page, the hero was attacked by Cái an miếng giấy axe này murderer at night. nó có tên mình là tác giả nhưng mà mình không nhớ mình nó có viết cái miếng giấy này. Departure by Alan Wake. Cánh by Alan Wake. The man turned to face me. His face was covered in shadows. It was hard to make him out in the darkness. Người đàn ông này quay lại đối mặt với tôi. But the axe he lifted was Khuôn plain to mặt see. It được glistened bao phủ bởi bóng before his tối. victim. He grinned madly. Rất khó The shadows để were kéo alive, distorting để his kéo anh ấy ra face. khỏi bóng It was tối. a scene from a nightmare. But I was awake. Để khó kéo anh ấy ra khỏi bóng tối của khu rừng đã bao vây chúng tôi. Đang nói về cái ông đầu game hồi nãy, ông cầm cây rìu ông chặt mình. So if we take Wake's opening sentence about mystery and Thomas Saint poem không, about cảm ơn. something beyond
the shadow you settle for. I feel we are very much at the heart of what Alan Wake is about. I mean, we just tend to have this overwhelming yearning to have answers and to find one final truth about things. I mean, that's something that we want in real life. That's something that we often look for in fiction, because that kind of is something that consoles us. It's a very comforting thought. I've been in an accident. Hey! What hey, you! The fuck? There's been an accident. I need help. Tôi cần giúp. I need to. Premium cabins for rent in. Oh hell. What? Carl Stucky. Rất vui được gặp anh. Ủa? Ông Stucky nãy nè. Ông giống ủa, má giết ông này chết luôn rồi. Cái khu này bị cái gì rồi? Cái gì đấy? Nhảy dữ vậy. Bị giống như cái ông hồi đầu game. Shit. Có hai giọng nói. Tôi cần phải tìm ra nguyên nhân của vụ này. Có súng luôn, có đèn pin luôn. Con luôn. Các bạn thấy mẹ bạn với tôi rồi. I wasn't about to open the door as long as I was liable to catch an axe with my forehead. Điện thoại. Yes. Trạm cảnh sát rifle. Tôi có thể. Nó cắt cái dây điện của mình rồi, cắt cái dây điện thoại mình rồi. Nhờ cái nước ra chiến với nó thôi. Chấp mẹ nó ủi xe. Chạy. Rồi đường cùng rồi. Ủi mất cái chạm điện luôn rồi. Đây có cửa. Ghê vậy. Cái khu này bị bóng tối bao phủ. Hết đạn. Ý. My head pounded with the concussion. I'd never fired a gun outside a shooting range, and now I just killed someone or something. There were no bodies. They just disappeared. I was dreaming. Có chỉ dẫn. Real enough to make me sick. Eerie hand-painted graffiti was revealed by my flashlight. Someone had hidden a chest of supplies. Lagan ammo. Đi tới để chạm xăng. Cái gì đấy? Flash. Cái gì đấy? Kick. Tắt điện để mình chạy qua đây. Tôi không có lựa chọn nào cả, tôi cần phải đến trạm xăng. Thì ra đây con chó. What? Chết. Lộn súng rồi bắn cái cây flagon luôn. Cái gì hú vậy? Quái gì xảy ra vậy?
When I saw the river below, something uncoiled itself inside my head. I realized that I'd have to find a way across. I didn't even want to look at the water. Lộn đường. Đây. À đây. Đây có nguyên con sông luôn. Đi coi chừng té. Ủa? Ở sao qua kia? Nhảy. Shit. Má đi đã tuốt ở đây luôn. Cái khu này bị bóng tối bao phủ. Khi tôi nhìn thấy con suối bên dưới, có gì đó bên trong đầu của tôi cần phải đi qua này. Tôi còn thậm chí còn không nhìn vào con suối bên dưới. Tôi được má hết hồn. Yeah. Tôi muốn thứ gì đó để ăn. Giọng ai vậy? Tất cả vẫn đang ngoài kia trong bóng tối, rình mò tôi. Checkpoint rồi, checkpoint rồi. Giờ đây. Ây da. Giờ chơi phóng đúng không? Đéo né được luôn ta. Mẹ mấy. Ấy. Bắn trừ không ta. Đang bắn hụt không? Lấm. Sắp tới rồi, sắp tới. Như mình tự hồi máu thì phải. Tôi thay vì đeo gậy, tôi cần phải kìm một đường khác để đi. Cái gì đây? Ồ ngon. Đạn với pin. Đây có đường này. Ủa? Lộn đường rồi. Đấy. Đèn lên được không? Không cho chèo. Mày phải đi vòng tuốt trên kia. With all this forestry equipment around, there had to be something I could use. Không có thứ gì đó tôi có thể đi lên được cái bên trên. Ui, nó xuống rồi. Nó không né được ta. Ghê. Ây da. Hai gà đang. Ây da. Ây da. Ây da.
Ai ai má đông quá. Chó này. Nè nó không có hồng tâm nên khó bắn quá. Đây, ở đây. Này ở đây. Tắt pin đấy chứ. Ở đây. Này ở đây. Giỡn. Mặt đại. Giỡn. Phải đồng máy phát điện. Đây. Cái gì đây? Ở đây có nhiều. Shotgun. Có rìu kìa, không cho rộng ta. Một cái xẻng. Shotgun. Ủa nào. Cái máy nãy ở đâu? À đây. Cái này. Mu lót clip. Phải được chứ. Đi lên trên. Ủa, nhảy lên. Chưa đủ sao mà lên không được vậy? Hay là ở đây? Ở đây sao lên? À có cầu thang. Shit. Lùi lại. Lên. Bên kia. Quán sáng. Ngon. Well, I was just outside for a breath of fresh air, and what a night. I know most of you are probably in your beds by now, but if you vẫn là dự báo thời tiết. Đây có dấu. Step outside for a spell Đây and có dấu. breathe in deep. Có dấu giữa hướng mình đi xuống. I'm a night owl, and it's on nights like this I wish I wasn't cooped up in the studio. Makes an old man like me wish I could just roll. Cái gì đây? Flare gun. Hello, Maurice. What are you up to? Well, I was just taking Toby on a walk. Oh, isn't it beautiful out there? Thì là hướng mình đây. Đây. Probably a rabbit. Đây có một cái tên. Well, sure. Đây là gì?
Ủa, đi qua kia mới đúng. Qua kia mới đúng. Mẹ. Bên đây mới đúng. The gas station was closer now. The idea of a mystery ending as part of Là ông nội this này kind of nữa. a cryptic line, it's not a lake, it's an ocean, is something that I feel, having that mystery there, leaving it into a mystery that has Có giọng nói hẳn của hẳn thằng kia ở đây. Ê, ấy à. Má trên lén kìa. Hết pin. Chết gì. What the hell? Xuống. Như zombie vậy hả? Chết này. Chạy. Sắp tới rồi. Đây có gì đây? Đạn, pin, ngon. Xuống dưới. Quay. Tới 2 giọng nói. Sau lưng. Má tụi này nhanh nè. Cổ nhanh. Đâu nữa. Lâm. In. Shotgun. Yêu. Science. Khoa học. It bestows immortality on those who advance it to elevate all of mankind. Newton, Einstein, Sagan. Einstein, Sagan. Reset among men. But the price for such a legacy is. Nhưng cái giá đây là Night Spring. Đêm mùa thu, đêm mùa xuân. Quantum suicide. Nếu cuộc sống chúng ta là những gì được viết. Having called a press conference, Dr. Barclay Colvin is about to demonstrate that very courage. Ladies and gentlemen of the press, Tôi là bác sĩ Barclay Colvin. And I'm glad so many of you could join me Hiểu gì hả? at the Moorcock Institute. Tonight, I'm going Vô vấn đề chính đi. Kiểu nói như là cuộc sống mình như là một cái kịch bản mà mình có thể thay đổi nó. Má đừng nói rớt vô đầu nha má. Nó rất nguy hiểm và cần sự kiên nhẫn và mày đây phải không? Ấy da chết luôn.
đây có đạn. Quá trời đạn luôn. Full đạn. Đừng bắn chết cha. Cất đi. Cha này tên gì quên. Cút gì đó. Vô nhà. Mày. Đúng rồi. Chó này. Nó có 3 con. Mày. Dạ ấy. Vậy mà hụt. Cái kỳ vậy. Vậy mà hụt. Bắn gì chưa gì hết đạn mẹ rồi. Sự cân bắn lần 6 viên. Mình có 12 viên bắn 2 phát hết mẹ đạn. Sao ấy hay sao tới theo mày cho con chó. Ui, ông nhảy đi. Bắn chạy lẹ quá. Boss. Ngồi chạy. Má lẹ quá. Rồi. Cái đó là chết. Dẫn mặt. Tôi thấy Stucky đã biến mất. Để lại phía sau. Mát một. Mở cửa. Ở bên đây có cái bình nước. Bình cà phê đây. So I suppose thinking about the mystery ending Làm nội này nữa. of this experience, it is very much something that in fiction that I get excited about and I love is a part of them that you know, something that you will keep on thinking about and pondering about is something that excites me personally and from that perspective I love to craft experiences like that. I love to have elements there that are open to interpretation, that you can piece it together and find an answer for you. Tôi cần phải vào gas station để gọi một cuộc gọi để giúp đỡ. Mà nó khóa rồi. Khóa cha nó rồi.
The Deer Fest had been 2 weeks away when we arrived. If the day count on the banner was right, I was missing a whole week between the night we got here and now. Khóa rồi, sao vô? À đây. The garage was a mess. It looked like someone had trashed the place, or that there'd been some kind of fight. All right. I'll keep writing. Outside there's only Mình kìa phải không? Outside the cabin, outside the story, there's only darkness. Bên ngoài câu chuyện đã chỉ còn là bóng tối. Tôi có thể cảm thấy cô ấy trong bóng tối. Nếu tôi dừng lại, cô ấy sẽ biến mất. Mình trên TV nói chuyện như điên khùng. Liệu tôi có bị điên hay không? Cái bài đọc cái gì? À đây. Ngày 15 tháng 9 đến ngày 18, game vào hoạt động, vé raffle, cuộc thi câu cá. Nói chung là mấy cái hoạt động của cái 68 Annual Depress Lịch này, tên luôn đi bên đây nè, là những hoạt động của cái khu này. Làm lòng bia đi chứ, khát nước quá mà. Đi mà không khát nước anh trai. Điện thoại kia. Rainfall Sheriff Station. Cảnh sát tới. Oh, thank God, Sheriff. Cảm ơn. Sheriff Sarah Breaker. You are... Cảnh sát trưởng Sarah Breaker. Tôi là Alan Wake, nhưng nghe đây. Tôi bị tai nạn xe hơi. Bình tĩnh nhanh quá. Không có hòn đảo nào ở hồ Cauron. What the fuck? You look like you've taken a pretty bad knock to the head. Anh có vẻ bị thương rất mạnh ở trên đầu. Are you okay? Listen. We'll figure this out. Tôi sẽ điều tra. We'll swing by the lake and then we'll go to the station. Okay? Mr. Wake, have you seen Stucky, the guy who owns this place? I realized I couldn't tell her what had happened in the forest. Nhưng tôi không thể nói cho cô ấy những gì xảy ra ở trong rừng. And then she wouldn't have helped me with Alice. Cô ấy sẽ không thể tin tôi. Không thấy hòn đảo đó. Không thấy hòn đảo. Không có hòn đảo. Có được heo. What the hell? HF1. À, vậy là kiểu mình là một nhà văn tên là Alan Wake, nhà văn rất là nổi tiếng, giống như là hai vợ chồng đi công tác vậy đó, nhưng mà gặp một cái biến cố gì đó, một cái bóng tối bao trùm cái khu rừng. Nhiều khi lại là ác mộng của ông này chứ không có gì xảy ra hết, mà mình phải đi kiếm bà vợ bị mất tích. Hôm nay mình chơi tới đây thôi, để mai chơi tiếp. Game này giống như là một bộ phim, chơi xong giống như đang coi một bộ phim nữa. Cũng hay chứ. Bye bye.